Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người một món ăn kèm mà làm thì cũng rất là đơn giản, nhưng mà thành phẩm cho ra vừa đẹp mắt lại vừa ngon miệng. Đó chính là món củ cải muối vàng. Miếng cải vàng ươm, giòn rụm, có vị chua chua ngọt ngọt thấm vị, dùng kèm với những món ăn chính để chống ngán thì vô cùng hợp lý luôn. Vào những bữa tiệc trong gia đình thì mọi người hãy thử món này để ăn kèm nha. Bên cạnh màu vàng thì mình có biến tấu thêm màu đỏ để đẹp mắt. Nào mời mọi người cùng vào bếp để làm món này nha. Nguyên liệu và hình ảnh cụ thể mình có để ở cuối video và ở dưới phần mô tả. Đầu tiên thì mình sẽ rửa sạch và bào vỏ củ cải trắng này nha. Sau khi mà bào vỏ sạch rồi thì mình sẽ cắt củ cải nhỏ ra cho củ cải dễ thấm hơn nha. Có hai cách phổ biến nhất là cắt thành thanh như thế này, mỗi thanh tầm 1 cm vuông. Mọi người có thể cắt ngắn hoặc là sợi dài cỡ lá rong biển để mình cuộn cơm kim bắp nha. Hoặc là mình cắt thành miếng tròn như thế này. Cả hai kiểu cắt này thì đều rất là dễ cắt và tiện. Hoặc là mình có thể để cả củ để muối luôn. Nếu mà để cả củ thì mình nhớ là dùng kim châm đều quanh củ để cho dễ thấm hơn nha. Củ cải cắt xong rồi thì mình sẽ cho ra thố. Sau đó thì mình sẽ rắc đều là 2 muỗng canh muối vào củ cải nha. Dùng tay trộn đều lên cho củ cải thấm đều muối. Chỗ củ cải này của mình là 1,1 kg cả vỏ. Mình chia ra làm 2 để muối, một màu vàng và một là màu đỏ. Mình sẽ để đây khoảng 2 tiếng cho muối thấm vào củ cải nha. Tiếp theo thì mình sẽ gọt vỏ củ dền. Rồi bạn cũng sẽ cắt lát ra để tí nữa mình nấu nước ngâm nha. Trong lúc mà đợi củ cải thấm muối thì mình sẽ làm nước ngâm. Chúng ta sẽ cho vào nồi là 500ml nước nè, 200ml giấm trắng, nửa muỗng cà phê muối, 200g đường, một miếng quế nhỏ, một hoa hồi, vài lá nguyệt quế. Lá này không có thì cũng không sao nha mọi người. Một nhúm hạt tiêu. Bước cuối cùng thì mình sẽ cho thêm vào là tạo màu, một muỗng canh bột nghệ và mình khuấy đều lên cho nó tan ra. Sau đó bật bếp và nấu sôi hỗn hợp này lên. Có nhiều cách để tạo màu vàng này. Nếu mọi người không thích mùi nghệ thì mình có thể dùng quả hay là bột dành dành, còn được gọi là ki tử. Mọi người có thể tìm mua ở tiệm thuốc bắc. Ki tử chứ không phải là kỷ tử nha mọi người. Kỷ tử là dùng để hầm gà nha. Hoặc là nhị hoa nghệ tây saffron cũng có cho ra màu đẹp. Tuy nhiên thì nó hơi đắt tiền một chút. Nước để sôi rồi thì mình sẽ tắt bếp nha. Rồi mình đem đi lọc để bỏ những cái bã màu này. Mình sẽ giữ lại hồi và lá nguyệt quế. Tiếp theo thì mình cũng nấu nước ngâm màu đỏ tương tự, chỉ khác là củ dền cho vào cuối cùng. Mình sẽ giữ lại lá nguyệt quế, hồi, rồi mình cũng sẽ đem lọc qua rây nha. Hỗn hợp này chua chua ngọt ngọt rất là ngon. Mọi người có thể nêm lại tùy theo khẩu vị của mình. Sau đó thì mình sẽ để cho nước nguội hẳn. Phần củ cải sau khi mà để được 2 tiếng rồi thì mình sẽ đi rửa lại nhiều lần với nước cho củ cải hết mặn. Rồi để củ cải ráo nước nha. Bây giờ thì mình sẽ đem đi ngâm. Mình chuẩn bị 2 cái hộp hoặc là hũ thủy tinh sạch. Sau đó thì xếp lần lượt củ cải trắng vào trong hộp. Cuối cùng là rót hỗn hợp nước nấu vào. Màu vàng của nghệ đẹp quá các bạn ơi. Tiếp theo là sẽ đến màu đỏ. Đợi thấm vào cải nữa là đẹp lắm luôn đó. Vậy là mình đã hoàn thành xong 2 hũ củ cải ngâm rồi nè. Rồi mình sẽ đậy nắp lại và để trong ngăn mát tủ lạnh trong vòng 2 ngày. Như vậy là bạn có thể đem ra thưởng thức được rồi nè. Mình chuẩn bị ở đây là một tô mì nóng. Mình sẽ nếm thử vị của nó nha. Giòn rụm luôn, vị ngọt ngọt chua chua rất vừa ăn. Đây là món ăn kèm chống ngán hữu hiệu với những món ăn đầy dầu mỡ. Dùng để cuốn cơm cuộn hoặc là dùng với mì thì cũng rất là ngon. Mọi người thấy món này có dễ làm không nào?
Hãy cùng vào bếp và làm với mình nha. Bạn nào làm thành công thì comment ở dưới cho mình biết với nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại ở video kỳ sau nha.